And this is the model. Đây là hình ảnh của mẫu làm việc. And pour the stone. Chúng ta đổ thành And after I remove this pontic area. Sau đó thì chúng ta là mài đi một chút ở cái vị trí của viên cầu. In order to press the soft tissue. Nhằm mục đích là chúng ta sẽ ép cái mông mềm vào một chút. And this is the situation of the polar view. Đây là hình ảnh mà chúng ta đã nhìn thấy. And this is the final restoration. Đây là hình ảnh cái phục hình cuối cùng của bệnh nhân. However, you can see the black triangle. Rồi chúng ta có thể nhìn thấy là những cái tam giác đen ở giữa các răng. And this is the year 1997. Đây là hình ảnh của chụp năm 1997. However, this is the situation of the ovate pontic. Đây là hình ảnh của cái nhịp cầu hình chứng. And this pontic press to the soft tissue, little pressure to the soft tissue. Cái nhịp cầu hình chứng này thì nó được tạo ra một lực ép vào mô mềm. It results in the plaque-free zone same as the junction epithelium. Nó tạo ra cái lực ép lên trên những điểm mô kết nối. After the temporary searing, I stain the plaque like this. Hình ảnh mà ta ở trên mô hình tạm thời nhìn thấy. Then wash them. You couldn't see the plaque beneath this area. Vì không nhìn thấy ở cái vị trí ở cái phần bên dưới cái vị trí này. Also, I reported 2000. Discover this my case. This is my case. Cái hình các lâm sàng này được báo cáo vào năm 2000. The mechanism of the disc ovate pontic. Về cái sử dụng cái nhịp cầu hình chứng. I explained. Tôi đã giải thích. And this is back to this case. Rất quay trở lại các lâm sàng. You couldn't see the plaque beneath this submersional area. Thì anh không nhìn thấy ở cái vị trí mà chúng ta đã chuẩn bị. Also, you couldn't see the pontic area. Chúng ta không nhìn rõ trên hình này, ta không nhìn rõ cái nhịp cầu hình chứng. And this is the lateral view of this patient. Đây là cái hình ảnh mà chụp nhìn từ phía bên của nhân. And this is the year 1997. Hình ảnh 1997. First time I show you this picture. Bạn đã xem hôm trước. And you can see the black triangle. Chúng ta thấy là cái hình ảnh cái tam giác đen. However, 4 years later, tuy nhiên 4 năm sau đó, you couldn't see the black triangle. chúng ta không nhìn thấy cái tam giác đen nữa. This is the year 2001. Hình ảnh của năm 2001. And this is also 2001. Cũng hình ảnh của năm 2001. You can see the natural appearance of this patient. Chúng ta thấy là bệnh nhân này có cái nhìn rất là hợp lý. And then after this patient couldn't come my office about 10 years. Vì bệnh nhân này thì không quay trở lại văn phòng của tôi 10 năm sau đó. This is also view. Đây là hình ảnh nhìn của bệnh nhân. And this is the X-ray image of 4 years later. Đây là hình ảnh chụp 4 năm sau đó trên X-quang. I utilize the appetite this area. Chúng ta sử dụng cái vật liệu để chúng ta ghép cái vùng này in order to prevent resorption. để mà tránh cái việc mà bị tiêu xương. And 10 years later, this patient came again. Vậy hơn 10 năm sau cái đó thì bệnh nhân lại đến. This is 14 years later, post operation. Hình ảnh là được chụp tổng cộng 14 năm sau khi lắp phục. Also, this is the natural appearance. Nó vẫn có những cách nhìn rất là tự nhiên. Same as just after I finished the final restoration. Cũng giống như là khi mà chúng ta mới làm mình như từ ban đầu. And this is the first visiting day of this patient. Đây là hình ảnh mà bệnh nhân trước khi điều trị. I said to you before I extracted this second lateral incisor. Chúng ta nói với các bạn từ trước là ta nhổ răng cửa bên. However, I transplantation this to this area. Chúng ta có thể thấy là chúng ta lại chuyển cái răng ra sang vị trí khác. Also, this transplantation successfully is 14 years. Cái răng được dịch chuyển này cũng có kết quả thành công sau 14 năm. And next, I want to show the full mass reconstruction. Tiếp theo tôi nói với bạn về cái phục hình toàn hàm. I use the same manner of the precise impression and a shape profile.
Cái điều mà chúng ta nói trước là chúng ta cần phải có một cái cuộc lấy dấu hồi chính xác và cái hình dạng của cái đường viền hình chữ S. This is the picture distinct day of this patient. Đây là cái ngày mà trước khi điều trị bệnh nhân này. She needed the full mouth reconstruction. Bệnh nhân này cần được phải tái tạo lại toàn bộ hàm. And this is the opposite view. Đây là hình ảnh nhìn từ phía mặt nhang. And this is the X-ray image. Đây là hình ảnh X-quang của bệnh nhân. She lost to posterior region. Bệnh nhân này bị mất răng ở vùng phía sau. Upper jaw. Trên. And this is the final result. Đây là kết quả cuối cùng của bệnh nhân. You can see the black margin like this. Chúng ta có thể thấy là một số vị trí là có cái đường viền lợi màu đen. Due to the lack of the soft tissue resulting in this black margin. Bởi vì là do vị trí này nó thiếu lợi, nó gây ra cái sự hở đường viền ở bên màu đen. And also previous doctor removed periodontal ligament. Bởi vì cái bác sĩ điều trị trước đó thì đã lấy mất cái dây chằng quanh răng đi rồi. So I couldn't place margin deeper area. Chúng ta không thể đặt cái phục hình nằm sâu hơn được nữa. This is the year 2008. Đây hình ảnh năm 1909. And also for this patient, I utilized implantation. Bệnh nhân này cũng cần được phải đặt implant. Flat breast method. Bằng cách đặt mà không đặt vạt cái chính vị trí khoan. And raise the sinus floor. Và cái phía bên cạnh thì bên thành bên chúng ta phải nâng cái xoan lên. And then after I inserted the three implants this area. Chúng ta được đặt 3 cái implant vào cái khu vực này. This picture 2005. Để chụp năm 2005. And this is the final result of this patient. Đây là cái hình ảnh cuối cùng của bệnh nhân. And here is the area of the sinus width. Đây là hình ảnh vị trí của đường bên xoan. And finally, all of them are strengthening each other this lower jaw. Và phía hàm dưới thì tất cả những cái phục hình trên răng chúng ta liên kết đúng lại với nhau. From the view of the strength, to avoid the strength of the occlusion. Để tránh cái sự mà di chuyển khớp cắn. And before and after. Hình ảnh trước và sau khi điều trị. I regenerated a lot of bone for this patient. Bệnh nhân này thì cần phải là tăng khối lượng xương để mà có thể là phải ghép implant. And this either just after finished the final restoration, and this picture shows 3 years later. Và hình ảnh bên dưới là 3 năm sau khi điều trị. You can see the disappear the black margin like this. Chúng ta thấy là cái đường viền lợi đã bị mất cái hình ảnh màu đen. And this is the lateral view. Hình ảnh nhìn từ phía bên. All of them are made by PFM also. Cả chụp này đều được làm bằng vật liệu xứ kim loại. And this is the occlusal view of this patient. Đây là cái hình ảnh nhìn từ phía mặt nhang của chị. You couldn't see the metal. Chúng ta không thể thấy kim loại trong trường này. However, all of them are made by PFM crowns. Tuy nhiên tất cả chúng đều là xứ kim loại. I recommend PFM crowns also. Tôi khuyến cáo làm chụp xứ kim loại. Because the structure of the metal corresponding to the weakness of the occlusion. Nó tránh cái sự mà bị đứt vỡ do cái mặt nhang. And this is the 7 years later. Hình ảnh 7 năm sau khi điều trị. Most of their some recession area, however, most of all nitrate. Chỉ có một số vị trí thuận lợi thôi, còn đa số thì rất là ổn định. And this is the result of this year. Tức là hình ảnh là điều kết quả rất là tốt. 7 năm sau khi điều trị. And I want to address implant processes. Tôi sẽ muốn nói với các bạn một chút về cái phục hình trên implant, especially in the aesthetic zone. Đặc biệt là cái vùng thẩm mỹ. And this patient needed the 2 implants. Bệnh nhân này thì cần 2 cái implant. Due to the root fracture. Bởi vì bệnh nhân này có gãy chân răng. And I removed the 2 central incisors. Tôi đã nhổ 2 răng cửa chính của bệnh nhân ra ngoài.
And this is another case. Nowadays, I make impression by using this 3M system. And Đây là một trường hợp khác của tôi lấy dấu sử dụng cái hệ thống của 3M. And this software type is useful for making impression for the implant. Đây là cái dạng thì lấy dấu mềm nó sẽ rất là hữu dụng để mà lấy dấu cho implant. Because of hardness of this impression material. Vì trong cái vật liệu lấy dấu nó sẽ cứng lại. And this picture shows this patient, and you can see the year 2007 and 11. Đây là một hình ảnh của bệnh nhân và được chụp vào năm 2007 và 2011. I regenerated a lot of bone structure this area. Tôi đã tái tạo rất nhiều xương ở khu vực này. In order to prevent black hole. Để tránh bị cái tam giác đen. And generally speaking, to regenerate inter-implant papilla is difficult. Nói chung thì để tái tạo lại những cái nhú lợi rất khó. However, I achieved a good result for this patient. Nhưng mà tuy nhiên thì với bệnh nhân này tôi đã đạt được kết quả tốt. You can see the inter-implant papilla like this. Các bạn có thể nhìn thấy những cái nhú lợi có kết quả rất tốt. And this is the closer view of this patient. Đây là ảnh chụp từ cái mặt nhai của bệnh nhân. And why is the reason of the difficulty of the regenerating the inter-implant papilla? Vậy thì lý do nào khiến cho cái việc tái sinh lại cái nhú lợi khiến việc tái sinh nhú lợi trở nên khó khăn? This picture I showed you before. Đây tôi đã cho các bạn xem cái hình ảnh này. Natural tooth has PDL. Có những cái răng tự nhiên thì có dây chằng quanh răng. These fibers attached to the PDL. Có những cái hệ thống dây chằng nó bám vào cái dây chằng, những cái hệ thống dây nó bám vào dây chằng quanh răng. However, this implant there is no periodontal ligament. Nhưng với implant thì không có những cái dây chằng hệ thống dây chằng quanh răng. And it results in the no fibers which directly connect to the implant. Vì vậy không có những cái sợi bám dính trực tiếp với implant. These lack of the fibers resulted in the lack of the soft tissue. Những cái việc thiếu vắng những cái sợi này dẫn đến thiếu mô mềm. So natural dentition, this PDL is very important. Also, and the case of implant regeneration is very difficult. Vì vậy đối với các răng tự nhiên thì sự xuất hiện của cái hệ thống dây chằng quanh răng là rất quan trọng. Lý do này cũng làm cho việc mà giải thích vì sao về việc tái sinh các mô mềm với implant là rất khó. And the lack of these fibers in the implant processes. Cái việc thiếu những cái hệ thống dây này ở trên cái phục hình implant. And it results in the lack of soft tissue. Dẫn đến thiếu mô mềm. So instead of the fibers, thay vì dùng những cái sợi dây, những cái loại dây đó, we have to regenerate bone between the implants. Nên chúng ta phải sử dụng tái sinh xương ở cái giữa implant. And this bone supports soft tissue instead of the fibers. Và những cái xương này sẽ có vai trò thay thế cho những cái sợi bám với implant. And you can see the good result of this patient. Và các bạn có thể thấy được kết quả của bệnh nhân này. So, and just finished 1 hour. I will take a break.